Chào mừng bạn đến với Hổ Rừng Review Sinh Tồn, nơi chúng ta theo dõi những con người kiên cường chinh phục thiên nhiên. Đừng quên like và đăng ký kênh để tiếp thêm sức mạnh cho mình nhé. Trong tập này, hãy cùng mình đến Iran, nơi một người mẹ đơn thân đang tự tay dựng nên mái ấm giữa rừng hoang, chỉ với đôi tay và ý chí không khuất phục. Người mẹ du mục dẫn theo con gái ra sông đánh cá. Vì trời đã về chiều muộn, không kịp quay trở về nhà, nên họ qua đêm bên bờ sông. Sáng hôm đó, Zohra đang ở trong sân cùng các con. Vừa hóng mát vừa trò chuyện, bọn trẻ nhao nhao đòi ăn cá. Nhưng trong nhà lại không có lấy một con cá. Muốn ăn cá, chỉ còn cách ra sông đánh bắt. Ban đầu Zohra không định ra bờ sông, vì quãng đường quá xa, nhưng lũ trẻ cứ liên tục đòi ăn cá. Còn cô con gái Fatima thì đã lấy sẵn lưới đánh cá ra rồi. Zohra đành phải đồng ý. Vì các con, dù có vất vả hơn một chút cũng xứng đáng. Cậu bé này tên là Aza. Nhiếp ảnh gia hỏi cậu đang nhai thứ gì trong miệng. Cậu nói với nhiếp ảnh gia đó là kẹo cao su. Sau đó nhiếp ảnh gia bảo cậu chào khán giả trước ống kính. Lúc này Zohra đã sẵn sàng lên đường. Anh dặn dò Fatima và ba đứa trẻ còn lại phải chăm sóc tốt cho nhà cửa và đàn cừu. Trước khi xuất phát, Zohra còn gọi theo cô con gái lớn của mình. Quãng đường ra sông lần này khá xa. Có con gái đi cùng, trong lòng cô cũng yên tâm hơn. Vừa ra khỏi nhà chưa đi được bao xa, Zohra và Zainab đã phát hiện một cây dâu dưới chân dốc. Trên cây treo đầy những quả dâu chín. Vị chua chua ngọt ngọt, chỉ nhìn thôi cũng đã thấy thèm. Hai mẹ con dừng lại, tiện tay hái vài quả, làm món ăn lót dạ. Bắt đầu ăn thử. Những cây dâu như thế này rất phổ biến ở vùng núi du mục của Iran. Chúng thường mọc gần các thung lũng và nguồn nước. Không cần chăm sóc quá cầu kỳ, vẫn có thể tự phát triển tươi tốt. Dẫm lên một nắm, tay cũng bị nhuộm đỏ, miệng cũng dính đầy màu đỏ, nhưng đó chính là hương vị. Nguyên sơ nhất của cuộc sống nơi núi rừng, bên cạnh cây dâu còn có một cây lựu. Trên cành đã chi chít quả. Dù vẫn chưa chín, nhưng trông rất đầy đặn, bắt mắt. Hai mẹ con tiếp tục tiến về phía trước, rất nhanh họ đã đến trước một con mương nhỏ. Họ phát hiện trong nước có một con rắn nhỏ. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết cảm nhận của bạn nhé. Nhớ nhấn nút yêu thích để ủng hộ và đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Hai mẹ con tiếp tục đi lên phía trước, lại phát hiện phía trước có một lớp da rắn hoàn chỉnh. Khi thời tiết ngày càng nóng lên, rắn bước vào giai đoạn sinh trưởng, chúng sẽ lột da để cơ thể trở nên mới mẻ hơn. Vì điểm đến của họ là khu vực ven sông núi, nên những nơi như thế này vốn dĩ là địa bàn hoạt động thường xuyên của các loài rắn. Quả nhiên chưa đi được bao lâu, họ lại phát hiện một con rắn đang bơi trong làn nước. Điều này khiến hai mẹ con buộc phải hết sức cẩn trọng. Không chỉ trên đường núi, mà trong những mương nước hay suối nhỏ giữa núi rừng như thế này, cũng thường xuyên có thể bắt gặp rắn. Điều đó cho thấy hệ sinh thái của khu rừng này vẫn còn khá nguyên vẹn và khỏe mạnh. Có nước, có cỏ, có sự sống. Nơi đây vẫn là một vùng đất thuộc về thế giới hoang dã tự nhiên. Hai mẹ con men theo lối xuống dốc, chẳng mấy chốc đã đến khu vực hẻm núi. Địa hình nơi đây vô cùng dốc đứng, những tảng đá lớn chồng chất khắp hầu như không thể nhìn thấy một con đường ra hồn. Muốn đi qua, chỉ có thể vừa tay vừa chân mà leo trèo. Chỉ cần trượt chân là rơi vào tình thế nguy hiểm. Đối với họ, những con đường gập ghềnh như thế này không phải là chuyện lạ, nhưng mỗi bước đi vẫn luôn cần hết sức cẩn thận. Từ nơi họ sinh sống trên sườn núi, muốn đi tới bờ sông phải băng qua hẻm núi quanh co, dốc đứng này là người du mục. Việc băng rừng vượt núi, đi bộ băng qua vùng hoang dã là nhịp sống mà họ đã quen từ thuở nhỏ. Những con đường gian khổ trong mắt họ không phải là trở ngại, mà là một phần của cuộc sống. Cuối cùng, hai mẹ con đã đến đoạn nguy hiểm nhất. Một vách đá gần như dựng đứng. Muốn tiếp tục đi tiếp, họ buộc phải leo xuống từ đây. Hai mẹ con men theo sợi dây an toàn đã được buộc sẵn, từng chút một hạ người xuống. Do độ chênh lệch quá lớn, toàn bộ quá trình xuống dốc phải hết sức cẩn trọng, không dám lơ là dù chỉ một chút. Một lúc sau, hai mẹ con cuối cùng cũng thành công từ trên cao xuống được mỏm đá bên dưới. Cả quá trình vừa căng thẳng vừa đầy kịch tính. Những khu vực hiểm trở như thế này
Người bình thường chỉ nhìn thôi cũng đã run chân, nhưng với họ, đây đã không phải lần đầu. Đối với họ, đó chính là cuộc sống thường ngày. Lúc này, Zainab phát hiện một xác nhím. Chắc chắn nó đã bị một loài động vật nào đó giết chết, bởi vì ở đây chỉ còn lại phần đầu của con nhím, còn phần thân đã bị tách rời. Ở phía khác là một phần thân đầy gai, chính là phần thân của con nhím đó. Có vẻ như nó đã bị một loài thú hoang tấn công. Sau khi cắn xé dữ dội, như cáo, chó hoang hoặc các loài chim săn mồi cỡ lớn, khi săn mồi thường tấn công vào phần đầu trước, hoặc cắn từ phần bụng, ăn mất một phần cơ thể rồi để lại những mảnh thân thể bị tách rời. Trong môi trường sống của họ, những cảnh tượng như thế này không hề xa lạ. Quy luật của tự nhiên ẩn chứa trong những chi tiết tưởng chừng tàn khốc ấy. Hai mẹ con tiếp tục chậm rãi men theo hẻm núi. Lúc thì trèo qua những tảng đá lớn, lúc lại lội qua các vũng nước, tay trống, chân trượt, mỗi bước đều phải cẩn trọng. Đoạn đường này là lối tắt dẫn ra bờ sông, và cũng là hy vọng duy nhất để họ kịp tới điểm đánh cá trước khi trời tối. Dù con đường gập ghềnh, dù đầy nguy hiểm, dù có khả năng bị trượt ngã, nhưng họ không còn lựa chọn nào khác. Cuối cùng, hai mẹ con đã ra khỏi khu vực hẻm núi nguy hiểm đó. Trên vách đá trước mắt mọc dày đặc những loài thực vật bám đá hiếm thấy, xanh mướt như ngọc. Nước suối núi chảy róc rách theo các khe đá. Đây là một mạch nước tự nhiên, cũng là một điểm dừng chân quen thuộc của họ suốt nhiều năm qua. Sau một quãng nghỉ ngắn, hai mẹ con lại khoác hành trang lên lưng, bước vào chặng đường cuối cùng. Chỉ cần vượt qua thêm đoạn này là sắp tới được bờ sông rồi. Một lúc sau, hai mẹ con cuối cùng cũng đến được bờ sông. Lúc này mặt trời vẫn chưa lặn hẳn. Họ phải nhanh chóng bắt đầu đánh cá. Hôm nay bắt được bao nhiêu thì tính bấy nhiêu. Rất nhanh Zogra đã tung mẻ lưới đầu tiên. Tiếp theo chỉ còn trông chờ xem ông trời có ưu ái hay không. Đáng tiếc thay, lần kéo lưới đầu tiên hoàn toàn trống rỗng. Nhưng cũng không sao. Việc đánh cá vốn dĩ phụ thuộc vào may mắn. Zogra nhanh chóng bắt đầu tung lưới lần thứ hai. Khi kéo lưới lần thứ hai, ông cảm nhận được một lực cản khác thường. Chiếc lưới có vẻ nặng hơn hẳn. Khi tấm lưới dần nổi lên khỏi mặt nước, vài con cá cuối cùng cũng lộ diện. Mẻ lưới này chính là thành quả đầu tiên sau chặng đường vất vả của hai mẹ con. Thấy mẹ bắt được vài con cá, Zainab vui mừng khôn xiết. Đối với những người sống giữa núi rừng, những khoảnh khắc như thế này chính là hạnh phúc giản dị nhất. Mẻ lưới này tổng cộng bắt được 4 con cá. Một khởi đầu vô cùng thuận lợi. Nhưng điều bất ngờ nhanh chóng xảy ra. Một con cá vùng mạnh, bắn tung nước rồi rơi tõm trở lại dòng sông. Trong số những con còn lại, có một con kích thước khá nhỏ. Zogra quyết định thả nó trở về tự nhiên. Là người du mục, họ dành cho thiên nhiên một sự tôn trọng mộc mạc nhưng vô cùng sâu sắc. Trong kinh nghiệm sống của họ, sự cân bằng sinh thái là lẽ thường vốn có từ khi sinh ra. Không phải con cá nào cũng cần bắt để lấp đầy cái bụng. Những con còn quá nhỏ thì nên để lại cho ngày mai. Zogra tiếp tục thuần thục vung lưới đánh cá. Cô đã hoàn toàn bắt được nhịp điệu, giải lưới rồi chờ đợi. Thu lưới liền mạch trong một hơi. Rất nhanh cô lại thu được thêm một con cá. Cô bé Zainagu vui sướng vỗ tay cổ vũ cho mẹ. Con sông này chính là kho báu nuôi sống họ. Nguồn cá ở đây vô cùng dồi dào. Dù là vùng vũng nước giữa đá ở thượng nguồn, hay khu nước chảy chậm đầy rong cỏ ở hạ lưu, đều dễ dàng gặp những đàn cá tụ tập. Khi ánh sáng ven sông dần tối lại, làn gió nhẹ giữa núi rừng cũng mang theo hơi lạnh của màn đêm. Hai mẹ con thu dọn lưới cá, chuẩn bị tìm một nơi an toàn để nghỉ qua đêm, chờ đến ngày mai rồi tiếp tục mưu sinh. Họ gom về một đống củi khô, chuẩn bị ngủ ngoài trời tại khu đất trống này một đêm.